Tạo điểm nhấn cho hồ cá coi bằng cây tùng La Hán. Hồ cá coi là một trong những yếu tố giúp tăng thêm vẻ đẹp cho khu vườn của bạn. Tuy nhiên, để tạo điểm nhấn cho hồ cá coi thêm nổi bật và hấp dẫn, bạn cần đến cây tùng La Hán. Trong video này, Vườn Tươi Tốt sẽ cùng bạn khám phá vẻ đẹp của cây tùng La Hán, cách trồng và chăm sóc cây để tạo điểm nhấn hoàn hảo cho hồ cá coi của bạn nhé. 1. Vẻ đẹp tuyệt vời của cây tùng La Hán trong hồ cá coi. Khi bạn đưa cây tùng La Hán vào hồ cá coi, bạn không chỉ tạo ra một điểm nhấn đẹp mắt mà còn mang lại vẻ đẹp tuyệt vời cho cả hồ. Cây tùng La Hán có tán lá xanh đậm, cành lá mạnh mẽ, vững chãi và có hình dáng rất phong phú, đa dạng. Sự kết hợp giữa tán lá xanh và những đường nét của cây tùng La Hán tạo ra một cảnh quan tuyệt đẹp và tươi sáng cho hồ cá coi của bạn. Đặc biệt, cây tùng La Hán còn giúp tạo ra bóng râm cho hồ cá coi, giúp giảm nhiệt độ của nước, bảo vệ cá coi khỏi ánh nắng gắt. Với nhiều loại cây khác, bạn có thể phải cắt tỉa để đảm bảo cây không quá phát triển. Tuy nhiên, với cây tùng La Hán, bạn không cần phải lo lắng về việc này. Cây tùng La Hán không cần quá nhiều sự chăm sóc và có thể tự điều chỉnh mình để phát triển theo kích thước phù hợp với hồ cá coi của bạn. 2. Kỹ thuật trồng cây tùng La Hán trang trí hồ cá coi. Cây tùng La Hán là một cây rất thích hợp để trồng trang trí hồ cá coi, nhưng việc trồng cây đòi hỏi một số kỹ thuật đặc biệt để đảm bảo rằng nó sẽ phát triển tốt và trở thành điểm nhấn tuyệt vời cho hồ của bạn. Để trồng cây tùng La Hán trong hồ cá coi, bạn cần lựa chọn một chỗ trống và đảm bảo rằng đó là một vị trí có đầy đủ ánh sáng mặt trời. Bạn cũng nên đảm bảo rằng cây có thể tiếp nhận đủ lượng nước và dinh dưỡng cần thiết để phát triển tốt. Sau khi chọn được vị trí phù hợp, bạn cần chuẩn bị đất và chậu để trồng cây. Để đảm bảo rằng cây tùng La Hán có đủ dinh dưỡng, bạn nên sử dụng đất trồng cây chuyên dụng hoặc pha trộn đất tự nhiên với phân bón hữu cơ. Bạn cũng nên chọn chậu có đủ kích thước để cây phát triển thoải mái trong một thời gian dài. Sau khi đã chuẩn bị đất và chậu, bạn có thể bắt đầu trồng cây tùng La Hán. Bạn nên đặt cây vào chậu và đổ đất xung quanh cây, đảm bảo rằng cây đứng thẳng và có đủ đất để phát triển. Sau đó, bạn nên tưới nước đầy đủ và đặt chậu trên bờ hồ. 3. Kỹ thuật chăm sóc cây tùng La Hán trong hồ cá coi. Cây tùng La Hán là một trong những cây dễ chăm sóc nhất và không yêu cầu quá nhiều sự chú ý. Tuy nhiên, bạn cũng cần đảm bảo rằng cây được tưới nước đủ và đầy đủ dinh dưỡng để phát triển tốt. Bạn nên tưới nước cây tùng La Hán đều đặn mỗi ngày, đảm bảo rằng đất xung quanh cây luôn ẩm và đủ nước. Đồng thời phải chắc chắn là chậu trồng cây được thoát nước tốt. Bạn cũng nên sử dụng phân bón định kỳ hàng tháng để cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây phát triển tốt hơn. Nếu cây tùng La Hán quá phát triển, bạn có thể cắt tỉa để đảm bảo rằng nó không che khuất quá nhiều ánh sáng và không ảnh hưởng đến sự phát triển của các loài cá trong hồ. Cây tùng La Hán là một loại cây đẹp và dễ trồng, có thể tăng thêm vẻ đẹp và giá trị cho hồ cá coi của bạn. Ngoài ra, cây tùng La Hán còn có tác dụng cải thiện môi trường sống cho cá coi bằng cách tạo bóng mát cho đàn cá nghỉ ngơi. Vì vậy, nếu bạn đang tìm kiếm một giải pháp để tạo điểm nhấn và cải thiện môi trường sống cho cá coi của mình, hãy trồng cây tùng La Hán. Chúc bạn tìm được cây hữu duyên với mình. Nếu bạn quan tâm đến nội dung này, hãy vào trang cá nhân Vườn Tươi Tốt để tìm hiểu thêm về tùng La Hán, bonsai và sân vườn nhé.